Vô. Rồi hết máu rồi. Ảnh hưởng người khác à? Passive. Ok. Vô. Wow. Đang giải phóng cho tòa tháp. Có thể là ma thuật máu á. Người có chấp nhận món quà mà ta đưa không? À đi. Quà đéo gì đây? Hả? Hồi sinh là thành người khác. Hồi sinh thành con quái à? Thành mấy con đây à? Look what we have here. An intruder. Cả xâm nhập à? Welcome. Care to join in our... Có muốn gia nhập vào quân của chúng ta không? Tôi sẽ nghĩ giết ngươi là nếu nó ổn. Fight if you must. Chiến đấu đi. Just make my victory all the sweeter. Don't forget the litany. It will thwart Aldred's attempts to control the mages and win this fight for us. The litany sẽ... để làm chó mất cái này thôi. Vậy cái mảnh giấy làm chó được mấy con nhỏ hơn mấy con to hơn. To quá. Xong chưa? Ai đây? Tao quá già để chịu đựng cái điều này rồi. Thứ này tay màu đỏ luôn ạ, là cấp cao hơn mình rất nhiều. I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well, I suppose that is your doing, isn't it, Wynn? Well
I wasn't alone. I had help. Tôi đã có sự giúp đỡ. Cả hai chúng tôi nợ cậu một món nợ. Chúng ta nên để cho những hiệp sĩ biết về những cái việc này. Ok thôi, đi thôi. I'll need you to guide me down the stairs. Curse whoever insisted the circle be housed in a tower. Irving? Maker's breath. I did not expect to see you alive. It is Ewing. over, Gregor. Nó qua rồi, Gregor. is dead. Ulrich đã chết Aldred rồi. tortured these mages, hoping to break their wills and turn them into abominations. We don't know how many of them have turned. What? Don't be ridiculous. Of course he'll say that. He might be a blood mage. Don't you know what they did? À, Khứa này nghi ngờ ông Ni đã bị biến đổi rồi. I am the Knight Commander here, not you. Tôi là cấp cao ở đây, không phải cậu. À, Hận sĩ cấp cao nghĩ gì? We have won back the tower. I will accept Irving's assurance that all is well. But they may have demons within them, lying dormant, lying in wait. Enough. I have already made my Khứa decision. này nghi ngờ con quỷ còn trong mấy You người have này. proven yourself a friend of both the Circle and the Templars. Tôi yêu về Dashborn thì tôi yêu cầu sự giúp đỡ. I promised you aid, but with the Tôi Circle chắc restored, chắn my là duty cậu is sẽ to được watch giúp the đỡ. mages. They are free to help you, however. Speak to them. Yes, Irving. For now, I will have to oversee a sweep of the tower. There may be some survivors, and we should do our best to tend to them. Giờ giải cứu những người còn sống. And Irving, it is good to have you back. Thật tốt là I'm ông sure we'll đã trở beat lại. each other's throats again in no time. Ông ấy thấy bình tĩnh mà. Tay màu đỏ luôn, nguy hiểm vậy. Here we are, the tower in disarray, the circle nearly annihilated. No, it could have been Tòa much, tháp đang much worse. không tuân theo luật lệ, đang tệ hơn. You arrived when you did. It's almost as though the Maker Có himself lẽ là đấng sent sáng you. tạo đã gửi cậu đến. The Tôi cần least sự giúp đỡ. is help you against the Darkspawn. I would hate to survive this, only to be overcome by the blight. Tôi có được lời hứa của ông chưa? You have my word. Cậu có được As lời hứa của first tôi. enchanter, First the Enchanter. Circle will join the Grey Wardens in the fight. Irving, I have a request. I seek leave to follow the Grey Warden. When Tôi muốn đi theo Grey Warden. the Circle needs you. I appreciate the sentiment, Irving. But the Circle will do fine without me. The Circle has you. This man is brave and good, and capable of great things. If he will accept my help, I will help him accomplish his goals. Thật là vinh dự khi có bà gia nhập. You were never one to stay in the tower when there was adventure to be had elsewhere. Why stay when I can be of service elsewhere? Then I give Tôi có you thể phục vụ leave tòa tháp ở bất cứ to đâu. follow Grey Warden. But know that you always have a place here. Và luôn luôn There có is một much chỗ ở to be đây. done here. Hãy luôn ghi I nhớ. must go. You must forgive me for not being a proper host. Sư cô có thể đến Redcliffe và cứu một đứa trẻ không? The child is possessed, but killing the demon would mean killing the... Unless you intend to enter the Fae. Trừ khi cậu muốn đi vào
Yes, it can be done cái with phây a group of mages. có thể làm được với một I shall nhóm gather what mages I nhóm pháp can, sư. and we shall leave promptly. A life is at stake. Ồ, được hả? Ồ, ông nó đi luôn rồi. Chưa về lại, Very well. chưa về lại tháp lâu đài. Ồ, chưa phải đi ngược lại à? Không đi tới đây hả? Ồ, có cái gì ở đây? Denerim. I Dạ. bring word, sire. There are demands from the Banon that you step down from the Regency. They are said to be gathering their forces, as are your allies. It appears it will be civil war after all, despite the Darkspawn. Mặc dù có Darkspawn nhưng mà cũng có nội chiến. I also have an interesting report. Khứa này là There seem to nghi be ngờ là bị Grey quỷ nhập nè. Wardens who thủ survived lĩnh này. Ostagar. Grey Warden đã sống sót ở Ostagar. But they will act against you. I have Hắn sẽ arranged chống lại ông. for a solution. With your leave. The Antivan Crows send their regards. Ồ, khứa nào đây? Grey Warden luôn hả? Assassin. Against Một Grey pháp thủ. Wardens, we will need the Chống lại very Grey Warden. best, sire. Hắn là điều tốt nhất The most expensive. và đều là sát thủ đắt nhất. Just get it done. Chứ cứ làm cho xong việc đấy. Cứ gửi sát thủ đến tiêu diệt mình. Trả giá. Mày sẽ trả giá. Concentrate. Ta có pháp sư hầu máu rồi. Now, fire! Đông thế. Có chướng. Quay. Cái gì đó? Ê, chết mất ông pháp sư rồi. Đéo nào. Ủa, hai cứ pháp sư cà rẹp đi rồi, đi nhanh thế. It is begun. Mấy cái này chẳng biết làm chi à. Chắc bán lấy It tiền is thôi. begun. Tao đi tiếp thôi. Có pháp sư hồi máu rồi. Có pháp sư đam luôn rồi. Ngon. Anh giai này cộng sức mạnh thôi. Nằm cái đi.
Lần lâu em 5 cái. Ô, đông rồi. The mages wait to perform the mages are ritual. waiting to I start the do not ritual. hope this is The what mages time are it is waiting to taken to start the assemble them. ritual. Decision. There you are. Cậu đây rồi. We have brought lyrium and begun preparations for the ritual. Đã chuẩn bị cho nghi lễ. We can start any time. Có thể bắt đầu bất cứ lúc nào. Một người có thể đi qua thôi hả? Yes, we haven't sufficient lyrium at present to send more than one mage into the Fade. I'm glad we decided to take this route. This is really the best option. Very well. Who will go into the Fade? Ai sẽ đi đến phi? Thì có pháp sư mới đi được thôi à. Ông đây có đi được không ta? Ông đây là mạnh nhất rồi đấy. Gửi Morrigan đi à? Morrigan có gác mình không? Khó thế này, hai người đi thì không đi được rồi, yếu rồi. Let us begin forthwith. Để Morrigan đi cũng được. Hơi bị chửi xí. Is that you, Connor? I can hear you. I'm coming. Chiêu nhiều thế. Tia 2, găng tay tia 2. Không có dài à? Đeo vô đi. Is anyone out there? Hello? Father! Where are you? Blessed art thou who exists in the sight of the meek. Curse this blasted darkness! Why can I see nothing? Art Ibn nè. You there? Have you seen my son? Cô có thấy con tôi không? I cannot find him. Con nghe được nhưng This mà không blasted tìm được. fog has me turning in circles. This is the Fade. Your kind cannot navigate it any more than you could navigate a dream. I don't understand. Where is my Connor? Con người I của tôi will đâu? find him for you since I foolishly gave my word that I would. Leave me to it. No. Để ra cho tôi sẽ tìm được. No, you're trying to lead me astray. I do not believe Tôi không you. tin cô. Connor! Connor đâu where rồi? are you? Không tin thật. Connor? Đây, Connor đây rồi. Who are you? Are you the one that made father ill? Tell me now. Cô là người làm bố bị bệnh nè. Con quỷ đâu? I do not have time for fool children. Now Nó tell không me có where thời this gian. demon is. Con quỷ đâu? Fool! You won't get near. I won't let you. Đó kìa. Là do con quỷ này à? Là con quỷ sạc sim rồi. Mình chơi Morrigan nè. Phải không? Very well. I shall do it. Stop your drooling and save some dignity, fool. You can never resist me! Ấy. Sao? Chạy đâu?
You're the one making father sick. I'll help him. You can't stop me. Ê, lại nữa. Why do you keep hurting me? Tại sao cô lại Why săn are tôi? you trying to stop me? Xiên lại đi. Trespasser! I will drive you out. Ta sẽ đuổi ngươi ra ngoài. Chưa mạnh vãi à? Activate. Hút năng lượng. Biến thành con nhện. Có vài chiêu dùng được chứ mấy. Get out of here! You have to get out! I'll stop you! I will! Đuổi mình ra khỏi đây à? Đuổi sẽ đéo được. Đây rồi. Đây Father không? wanders, seeking me, trapped within my web. All is as it should be. Why must you interfere? Tại sao ngươi lại can thiệp? Quýnh No. luôn. It is time for you to go now. Do not resist, or things will go very badly for you. Ê. Trái. I shall do it. So be it. Không trai còn chiến. Set game rồi. Ồ, cái gì đây? Very well. Tốt No lắm. more illusions. Không có Now we ảo meet giác nữa. face to face. Gặp mặt trực tiếp. Ngươi đã thấy sự dạng thịt của ta. It is here I am most powerful. And yet I have no wish to engage your power. Ta đang ở dạng thức mạnh nhất. Or should you be so eager to engage mine? Perhaps we should converse instead. Do you Chạy take lên me đi. for a fool? I know better than to bargain with your kind. Ta không thương lượng với người. That is sad. Very well then. If you wish a Nếu ngươi battle, muốn một trận đấu, ngươi sẽ có nó. let us see if your power matches your boldness, creature. Ê, mạnh nha. I shall do it. Very well. So be it. You cannot win! As you wish. Ồ, chống lại luôn à. Ủa, sao nó chống lại rồi sao đánh? Ồ, chết thôi. Hú hú. Yeah, có được sự trợ giúp của cái thanh rồi. Mọi người đang công nhận. Morrigan này hơi OB nha.
À, bắt đầu thu dọn rồi. Đang làm đống tang à. So it is over. Nó đã qua rồi. Connor is his old self. He does not seem to remember anything. Nó không nhớ which is gì a cả. blessing. I suppose we will need to send him to the Circle of Magi's tower Có for sự gửi nó đến tòa tháp để huấn luyện. once the war is over. It's so odd to think of the boy as a mage, of all things. Eamon has much to mourn and rebuild should he recover. But at least he could be thankful that both his son and wife are safe. I owe you my deepest thanks. I had nearly... I can scarcely believe Connor is the boy he once was. There is still the matter of Jowan. His Vấn poisoning đề Eamon của began Jowan. this whole mess, yet he lives. I must decide what becomes of him. We will hold him for Eamon to decide his fate. If he doesn't recover, Jowan's fate is sealed. What do Nếu you think? mà mình không hồi phục thì cứ pháp sư Giao Quỳnh nó bị tiêu diệt. Tại sao anh lại hỏi ý kiến tôi? Spoke with him, have you not? You know what he has done better than I do even. Cậu đã nói chuyện với hắn ta trước đó à? Cậu có thấy ông có thấy hắn ta có tác dụng không? I would not trust him, but I would not presume to tell my brother what to do. Ok, ông thả hắn đây. Released? Are you mad? Why would you do such a thing? I agree with Isolde. He's a Maleficar. We cannot simply unleash him on the land and Chúng ta ignore his không nên crimes. cứ đơn giản thả ra được. Very well. I shall have the mage imprisoned again for now. But our Sẽ task cầm is tù not hắn done lại yet. từ Whatever the cho tới demon lúc did to này. my brother, it Đợi seems to anh have ta, spared his life, but he remains comatose. đợi We ông đi cannot chờ wake him. ấy lại. The urn of sacred ashes will save Eamon. The urn. Có cách nào khác không? Về họ It là has been tried, and we will continue trying. Perhaps the demon's absence will make a difference. However, the relic is another option. My husband funded the research of a scholar in Denerim, a brother Genetivi. He has been studying the inscriptions on Andraste's birth rock. When Aemon fell ill, I sent the knights to speak to Genetivi. I hoped that he had finally discovered the location of the urn of sacred ashes itself. có They were manh mối unable của to cái locate Genetivi. In desperation, I sent more knights cái in thuốc để search of chữa the ông này brother, mà. or some clue of the urn's location. Tôi gửi thêm nhiều hiệp sĩ đấy để tìm manh mối á. Tôi làm gì để tìm được cái I have nothing to give you, except if we are Cổ fortunate, vật my này. brother and the armies he can muster. But for that, we need the urn. If you wish more, speak with him once he is revived. Tôi xem xét thấy tôi có thể tìm thấy cái cổ vật này. No one else can. Even if I wish to do it myself, I cannot abandon Redcliffe to its own devices. Perhaps you could seek out the brother's home in Denerim and see if any clues remain on his whereabouts. Nhà của anh It trai is ở the only Denerim. place to begin the search, I think. I must go to the hall and begin rebuilding. I wish you Chúc luck, cậu may mắn. and may the Maker go with you.
Oh shit. Tức là mình chưa có được sự trợ giúp ở đây à? What do you wish of me? If you must. Cô được nuôi lớn ở hoang dã Kocaria. Why do you ask me such questions? I do not probe you for pointless information, do I? Tôi làm phiền cô à? Would it not be easier simply to poke at me with a stick? Tôi xin lỗi. What a stranger does not know cannot hurt him, but have it your way. What is it you asked if I grew up in the wilds? Xui. A curious question. Where else would you picture me? For many years it was simply Flemeth and I. The wilds and its creatures were more real to me than Flemeth's tales of the world of man. In time I grew curious. I left the wilds to explore what lay beyond, never for long. Brief forays into a civilized Kể mình cái chuyện lớn này à? Curious. Tôi khó để tưởng tượng ra cảnh đó. I am no primitive, painted in blood and unable to speak the language. Flemeth knows much of your world and taught me well. For all that I had been taught, however, the truth of the Cái bà civilized phù thủy lands đã dạy proved tôi to rất be nhiều. overwhelming. I was unfamiliar with so much. So confident and bold was I, yet there was much that Flemeth could never have prepared me for. Cô có đau không? Was I hurt? What manner of simpering weakling do you take me for? Only once was I accused of being a witch of the wilds, and that by a chastened who happened to be travelling with a merchant caravan. He pointed and gasped, and began shouting in his strange language, and most assumed he was casting some curse upon me. I acted the terrified girl, and naturally, he was arrested. Khang một xí. Men are always willing to believe two things about a woman. One, that she is weak, and Người đàn two, ông luôn that luôn she finds him attractive. tin vào phụ I nữ played hai the điều. weakling and battered my eyelashes at the captain of the guard. Child's play. The point being that I was able to move through human lands fairly easily. Whatever humans think a witch of the wild looks like, 'tis not I. Not that I did not have trouble. There are things about human society which have always puzzled me, such as the touching. quá. Why all the touching for a simple greeting? Tôi không biết, tôi đâu phải con người. Do not speak to me of trivialities. Your culture is not so entirely different. There were many nuances that Flemeth could never tell me of. When to look into another's eyes, how to eat at a table, how to bargain without offending. None of these things I knew. I still do not understand it all, truth be told, but then I gave up long ago any hope of doing so. When I returned to the wilds last, I swore to Flemeth that I had no intention of leaving again. Yes? Let's ignore the entire Darkspawn threat in the presence of a simpleton as your only other Grey Warden ally, then. Not that I lack appreciation for the intent of your comment. Thank you. Well, let's get on with it before the ground opens up and swallows us, yes? Morrigan thích mình cộng 3 rồi. Gỡ lại xíu.
Cho phép hồn máu đi. Defend, tạo giáp đồ nè. Hút máu à. Ê, mình đi đâu vậy? À, đến tầng 2. Bây giờ xuống tầng 1. Đây, tìm cái chum đây. Thuốc và ma thuật đã không thể cứu được Admin. Sức mạnh hồi phục huyền thoại. Những kỵ sĩ được gửi đi thì trắng tay. And the ash must be found locating. Được, địa điểm là nhà thờ Genitive Denerim. Ông ấy là người duy nhất có thể có nghiên cứu về cái và ok. Trừ tới Denerim là gặp cửa đó à? Đỉnh núi nè. Hay là tới chỗ mấy cái gia tộc khác thử đi. Tộc người lùn với tộc tiên. I shall do it. Nói chuyện với ông đây thử có thực sự giúp đỡ không? You return. Might you have news? Tôi muốn nói chuyện với Eowyn. What of him? He awaits my brother's decision on his fate. Thôi Then khỏi I đi. must resume my duties. The civil war continues, and Loghain is no doubt angered Redcliffe has not been disabled. Good luck, my friend. I hope this continues to go well for all our sakes. Qua cái làng để bán bớt đồ đi. Giờ gặp ông thợ rèn thử có đồ ngon không. Ủa, là Denerim tiếp. Sire, I have more news. Tôi có tin tức mới. Yes. Well,
It seems that the fighting has gone Enough. exactly as Đúng you... rồi. I would like to know what you intend to accomplish, Father. Should we not be fighting the Darkspawn Con instead muốn of biết each là other? The cha muốn làm nobility gì. should be brought into line and then the Darkspawn defeated. This is no true blight, Honora. Only Kaelin's vanity demanded it be so. Beg pardon, sir. But blight or no, we may not have the manpower to face the Không Darkspawn soon. nói là cái Blight đây là đồ giả. Support, did he Never! not? Marek and I drove those bastards out! Not roll out the welcome for them now! We need help, Father. We cannot deal with this crisis alone. Ferelden will Chúng stand on its ta own! không thể đối mặt với cái khủng hoảng này một mình. I will lead it through this, Honora. You must have faith in me. Did you Father, kill Kaelin? Cha đã giết Kaelin's Kaelin à? death was his own doing. À, bạn ấy là vợ của Kaelin nè, vua Kaelin nè. Nguy hiểm thực sự. Ồ, cái đường đi lên nhà thờ đó à? À, đường lên cung điện à? Ở đó. Đường ra thế giới đấy chứ. Hồi mình đi vô là vô đường đây mà. Quê có chỗ bán đồ không? Quê có chỗ bán đồ không? Đây là nhà gì? General Store. Tiệm tạp hóa. Vô chỗ ông thợ ràng hỏi thăm thôi. My Belena returned. Vanilla đã She trở told me về. of your daring rescue. I can't begin to tell you how grateful I am. Take this. A reward for your deed. Đây là phần thưởng It's của cậu. dwarven made and should serve you Và well. đồ làm của người. Cảm ơn ông, tôi rất vui được giúp đỡ. Thank you again. I'm forever in your debt. Nhận được cái gì đây? Ồ, giáp tiêm 3. Mặc luôn thôi. You're welcome here, friend. What can I do for you? Nói chuyện kinh doanh đi. You're welcome to whatever I have, obviously. I'm at your service. Đã vậy. Sharp metal bán đi. Này cũng hồng máu à? Này cũng hồng máu. Đây là cái gì ta? Weapon rune.
Vũ khí à? Ba mươi bảy strength mới mặc được. Templar mới mặc được. Ủa? Mấy cái đồ này thằng khớ nó mặc được mà. Tung tay đồ chỉ bán ấy đi, không dùng làm gì hết. Thằng này mặc được giáp mới mà. Đây. Được cái chứ. Toàn mấy cái đồ chi này. You're welcome here, friend. What can you're hả? Đây làm gì ta? Chuyển tất cả đam thành đam lửa. Mua ít máu này. Ủa, máu ở đâu? General Store. Đây à? Đây. Nhớ. It is begun. Ủa? Có gì đi hay? Đã biết nào.
Monster. Yeah. Đúng rồi. Lottering là cái khổ cái Brazilian outskirt. Coi đọc lại ra. Nature of the beast. Ozama Deep Underground City of Ozama. Dream Soldier Pit. Đi tới đây. Có vấn đề nữa rồi. Frostback Mountain. Oh, thank the Maker. We need help. Chúng tôi cần They giúp đỡ. attacked the wagon. Please help us. Nó đến Follow me. cái I'll xe take you hàng. to them. Cái gì vậy? Đâu ra vậy? Em làm cái đã. I shall do it. Ha, gian lắm. À, thằng sát thủ. Ồ, đông nha. Ê. The Grey Warden dies here. More enemies ahead. Ôi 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 ôi. As you say. Concern for your own existence. Bãi cướp. Bãi à? Làm sao mình thấy bãi ta? I shall do it. Shall be done. Now we do battle. Không sure. À, đánh thức hắn và nói chuyện. Oh, what? I... Oh.
thought I would wake up dead, or not wake up at all, as the case may be. But I see you haven't killed me yet. Có người không giết tôi à? Không dễ dàng như vậy đâu. Of that I have no doubt. You are most skilled. If you haven't killed me, however, you must have kept me alive for some purpose, yes? Ngươi có một thái độ tồi so với một người tù đấy. It is my way, or so I am told. Let's see then. I assume you kept me alive to ask me some questions, yes? Ngươi để ta sống để hỏi vài câu hỏi right to the point. My name is Zevran. Zev, tự giới thiệu luôn. I am a member of the Antivan Crows, brought here for the sole purpose of slaying any surviving Grey Wardens, which I have failed at, sadly. Là thành viên của Antivan Crow. Ai thuê ngươi giết chúng ta? A rather taciturn fellow in the capital. Logan, I think his name was. Logan. Yes, that's it. Antivan Crow là gì? Là một nhóm elf hả? They are an order of assassins out of Antiva. I understand they almost run that nation and are hired only của at great Antiva. expense. Quite right. I'm surprised you haven't heard much of the Crows out here. Back where I come from, we're rather infamous. Tao biết thấy rồi. Then, Đó là những unless gì tao you're muốn quite biết. stuck on cutting my throat or something equally gruesome, perhaps you'd care to hear a proposal. Muốn mình nghe cái gì đó hả? Ngươi muốn giết ta? Unsuccessfully. Besides, someone in your position can't take these things so personally, can you? Tao không hứng thú đâu. Ah, well, I suppose fair is indeed fair. What is it to be then? All I ask is that you don't eat my remains or anything barbaric. I have nightmares about that sort of thing. Hả? Những gì tôi yêu cầu là đừng ăn cái gì. Yêu cầu của tôi và các chị như barbaric nữa gì. Tôi có một ác mộng về những thứ như vậy. Ok, ta sẽ làm nó nhanh thôi. Nhận được item gì đây? As you say. À, nhìn thấy được mấy cái tráo mà mình không để ý thôi chứ. Không đi đường này được. Đi đường này thôi.
shall be done. Đường hầm vào núi à? I shall do it. Hey. Wipe them out. Shit. Need a moment of rest. Phải cả đái thật. Mạnh vãi. I shall do it. Ô, là có người lùn này. And the maker, my brother and his family made it out of Lothering. He said that the Darkspawn attacked it the very next day. The Darkspawn took Lothering, did they? I've never seen an elf down here before. I have contracts. They can't shut us out like this. Có người thường nữa mà. Can I interest you in something? I've got the Có thể có tài. finest selection of previously owned armor and weaponry this side of Val Royeaux. Cho tôi xem nào. Of course. And remember, everything's covered by Farron's 24-hour lifetime guarantee. Bảo hành 24/24. Hả? Bảo hành gì đây? Đồ bình thường mà. Cái này để bán thôi, mấy viên đá mà. Đá xanh này nè. Da sói nè. Bán tôi ít thuốc đi ông ơi. Thuốc đâu? Cái này bán vũ khí không bán thuốc à? Oh shit. Uh-huh. Đây. King Loghain will not suffer the delay of his... Vieta. This land is held in trust for the sovereign dwarven kings. I cannot allow entry at this time. King Loghain demands the allegiance of the Desher, or lords, or whatever King you call them in Loghain. your assembly. I am his appointed messenger. I don't care if you're the king's wiper.
Orzammar will have none but its own until our throne is settled. Orzammar chưa có ngai vàng hả? Chưa có người ngồi lên vang à? Ngai vàng. Tôi có việc hệ trọng cần nói với nhà vua. Who doesn't? If I don't get in, no one should. Nếu tôi không thể has không ai no thể. king. Endrin Iduken returned to the stone Orzammar not 3 không có weeks người ago, vua. sick over the loss of his sons. The assembly has gone through a dozen votes without agreeing on a successor. Mọi người đi tìm mà chưa có. We risk a civil war. Chúng tôi đang có nguy cơ nội chiến. Tôi là Grey Warden. Tôi cần Orzammar hỗ trợ. The Wardens killed King Cailan and nearly doomed Ferelden. They're sworn enemies of King Đổ Loghain. cho mình giết Well, that is the vua. royal seal. That means only the assembly is authorized to address it. Grey Warden, you may pass. You're Có thể letting in vào a được. traitor? And a foreigner? In the name of King Loghain, I demand Nhân that you danh vua execute Loghain this stain on the honor of Ferelden. yêu cầu là xử tử mình. Loghain là tay phản bội đã giết vua Cailan ở Ostagar. What? Lies and slander! King Loghain will not suffer this. I will not suffer it. I'm his messenger. Kill each other as you will, but take your sodding fight off my doorstep. Giết nhau nếu có thể. Được. Giết thương hoa. Chiến vậy. Tao. Ở đây có bón thuốc không vậy? It must have been very difficult for you and... Oh, you wish to talk to me? Truly, it's a courtesy for one so well-armed to notice a lowly merchant. Anh sống trên mặt đất à? Trade with other races can dry up. We surfacers are Orzammar's lifeline. Vài người phải sống trên mặt đất. The assembly says we've turned our back on the stone, but they still use the goods we bring. Hypocrites. Maybe it'll change by the time my children are grown. Twice a year, I'm confined to a trade stall in the commons, but I see enough. It's very chuyện buôn bán thôi. My grandfather says I've lost my stone sense. I was born topside. I don't remember having it. Best of luck to you. Ủa, không bắn được à? Ok, cho tôi vô đi. You've done me a service. That fool Imrek was barking for a week. Tay nó làm phiền tôi nhiều tuần rồi. You are free to enter Orzammar, Grey Được Warden. tự do vào Though I don't Ostagar. know what help you will find. Tôi không biết là cậu cần sự giúp đỡ gì. Atras Vala, Warden. Your arrival is a mixed blessing. We prefer that outsiders not witness our infighting, but your presence will be tolerated. If there is anything complimentary to be said about these people, it is that they possess a remarkable facility for carving stone. Nếu không đắt ha. Paragon, Lantena, Paragon Garage, Paragon Behemoth, Paragon Otten, Paragon Hidden.
You have a barbed tongue, Morgan. Why do you treat others in this way? It is the Assembly who makes a king, and a king who nominates his successor. None of it is carried in the blood. Or, as now, when someone tries using Yeah, the high Assembly fair. to pull a coup. Who's to say what my father said in his final hours, when the usurper Harrowmont was the only one by his side? I'll have you thrown in prison. You've bitten off more than you can chew. Handlers, separate these dashers in the Diamond Quarter. I will not have Balin incite a riot. Do not speak that way about the man who should be king! Ai này là vua. Bạo lực thế. Chưa gì đã giết luôn rồi. Hả? Hả? Uầy. Especially in front of outsiders. I think that son of a fool, I'll have him in the Legion. Đội trưởng đội bảo vệ. Vienna, Surfacer. I'm bid to let you walk the commons, but keep your place. Warden or not, I want order. Tụi Lai đang đến và tôi cần sự giúp đỡ của Ozama. Surface problems. Well, we Đó have là no vấn đề king của to mặt hear đất. you. You can join the shouting Không at có the nhiệm vụ assembly để of the nghe anh Diamond đâu. Quarter if you want. Bunch of Desher lords bickering over sand. Balin, Harrowmont. Is one so different? No paragons here. Không có Paragon ở đây. Paragon là vua đó hả? Surfacers appoint no paragons? Truly, you're lost in all that sky. They are the best of us, declared living ancestors. If you must be our warden, at least know us. Go to the Shaper of Memories in the Shaperate, the true bright spot in the Diamond Quarter. Sẵn kim cương. Behelen và Harrowmont là những gì là những người nói tới hả? They've caged themselves for fear of each other. As you've seen, keeping order down among us working people is dodgy. No place for a proper lord. Balin speaks through his second, Vartag Gavorn, in the assembly. Lord Harrowmont speaks through Dulin Ferender from his estate. Behelen nói chuyện thông qua cái con trai thứ hai là Vanto Gavor. Còn lãnh chúa Harrowmont thì nói chuyện thông qua Dulin từ vùng đất của anh ta. Yes, you should. Đi thôi. Wow. So this is Orzammar. It's huge. Đây là gì? It shall be done. Sẵn kim cương. Làm giáp thôi. Quán bia hả? Tavern. I do not even want to think from what manner of substance a cave-dwelling people would create their spirits. Dust Town. Thị trắng bụi. Khu trục à?
Khu Ojama nên phức tạp quá gì. Sự lãnh đạo đang hỗn loạn. The Chamber of Assembly in the nói chuyện với hoàng tử, lãnh đạo thứ hai của hoàng tử Valhalla, nói chuyện với Dueling Forader, nói chuyện với lãnh đạo trong sảnh kim cương. Ok, được rồi, sao giải quyết cái vấn đề này. End thôi.